Người đàn ông này là ai đấy? Chồng mới của tao đấy. Cái chuyện này xảy ra lâu chưa? Được 1 năm rồi. Anh đi tôi không gọi được, không có tin tức gì báo về tôi đã lấy chồng mới. Anh quen rồi, anh đi đâu ở thì đi. Đây giờ tôi với vợ tôi ở chung với nhau. Anh đi khác này. Đi. Đi mấy năm trời còn đòi lại nhà. Có ai ở nhà không? Có ai ở nhà không? Có ai ở nhà không? Cho tôi xin ngụm nước với. Chỗ này bây giờ sơ xác và hoang tàn quá. Chắc chủ nhà ở đây cũng dọn đi chỗ khác ở rồi. Ai đấy? Đi con đi. Vợ à? Người đàn ông này là ai đấy? Chồng mới của tao đấy. Sao lại về giờ này? Anh vừa được xuất ngũ. Anh đi lâu quá tôi lấy chồng mới rồi. Đây là chồng của tôi. Anh đi 2-3 năm trời tôi không đợi được anh đâu. Cái chuyện này xảy ra lâu chưa? Được 1 năm rồi. Anh đi tôi không gọi được, không có tin tức gì báo về tôi đã lấy chồng mới. Vậy thì hai người trả lại căn nhà cho tôi. Không. Bây giờ tôi trả cho anh, tôi lấy cái gì ở? Bây giờ anh đi đi.
Anh là đàn ông, tại sao không tự lo lấy một căn nhà mà hai người ở? Hai người trả lại căn nhà cho tôi được không? Không, đã bảo không. Anh đi anh không báo thư về cho tôi. Tôi không gọi được cho anh, không tìm thấy anh. Chiến trường khốc liệt, tôi không thể gửi được thư cho cô. Hai người sống với nhau có cả con chung rồi thì tự ra chỗ khác ở đi, trả lại căn nhà cho tôi. Anh quen rồi, anh đi đâu ở thì đi. Đây bây giờ tôi với vợ tôi ở chung với nhau. Anh đi khác anh. Đi ra đi. Đi. Đi mấy năm trời rồi còn đòi lại nhà. Căn nhà cũ của mình bị phá bỏ rồi. Chắc là cô vợ cũ và nhân tình của cô ấy đã đến phá. Cũng không thể trách cô ấy được. Mình cũng đi được vài năm rồi. Cô ấy chắc cũng đã chờ đợi mình trong vô vọng. Thôi, tọa nguyện cho hai người họ vậy.
Nơi này biết bao nhiêu là kỷ niệm đẹp đối với tôi. Tôi sẽ cải tạo lại chỗ này và bắt đầu cuộc sống mới ở đây.
sẽ là ống khói. Đây là bếp, lò bếp. Còn bên này mình sẽ đặt giường ở đây để gần với cửa sổ.
Trời tối rồi, đống đá này chắc cũng sắp đủ rồi. Để mai tiến hành xây, sau xem còn thiếu nhiều hay không, lấy tiếp.